rất là sôi thịt. Nước thịt là phải đẫm này, sôi dẻo và rất nhiều mỡ gà. Ở đây là pate nóng. Ăn cái pate nóng còn vừa nướng ở trong lò ra nó có cái sự thú vị riêng của nó. Và thịt kho thì hơi ngọt một chút thì sẽ rất là hợp với cả xôi. Ăn thôi cả nhà ơi. Xin chào tất cả mọi người, chào mừng mọi người đã quay lại cả Dinology. Và bây giờ mình đang ở trong căn bếp của Dino rồi đây. Hôm nay chúng ta sẽ làm món gì? Các bạn đoán đi. Bạn nào đoán được tại thời điểm này thì hãy comment đi xem bạn nào có khả năng đoán chính xác. Nhưng mà thực ra thì các bạn comment thì các bạn xem tiếp các bạn cũng biết luôn đúng không? Có một cái món mà ngày xưa mình rất là nhớ, bởi vì hồi mình làm ngon ngon ấy thì mình làm món này một phát xong rồi nó giống như là một cơn bão viral kinh khủng và tất cả mọi người đều share cho mình, bạn bè mình rồi tất cả những người xung quanh, và mình thấy rất là tự hào về món đấy. Đó chính là món pate. Để nói về món pate ấy, thì là cái món này là mình có rất là nhiều kỷ niệm, bởi vì như mình đã kể câu chuyện này đến hàng trăm lần rồi. Đó chính là hồi bé thì mình rất là lười ăn và suy dinh dưỡng. Mình không ăn được những cái thứ mà bình thường người ta sẽ thích ăn, thịt, cá rồi tất cả mình cái gì mình cũng chê. Hải sản thì không bao giờ ăn hết bởi vì bị dị ứng, nên là mẹ mình cho mình ăn rất là khó. Cái gì thì mẹ mình cũng phải thử, cái gì thì mình cũng chê. Xong rồi mình gầy gò ốm yếu. Đến tận năm 18 tuổi, có nghĩa là năm học lớp 12 rồi, thì mình chỉ có 50, chưa được 50 cân, khoảng 48 cân. Các bạn nghe thì có kinh hoàng không? Nghe như một con quái vật ấy. Hồi đấy thì mình hay tự so sánh mình giống con Gollum. Nhưng mà chỉ có một vài món mà mình rất là thích ăn. Mình đã làm qua cho các bạn xem rồi, các bạn có thể xem ở những video trước. Như là canh dưa bò, như là các loại bún phở, đấy là những cái mình dễ ăn này. Và hôm nay thì chính là pate. Pate là một cái cực kỳ gọi là đưa cơm, hoặc là cực kỳ đưa các cái thức ăn khác. Ăn xôi cũng hợp, ăn cơm cũng hợp, ăn bánh mì cũng hợp. Mà trẻ con ấy thì đứa nào thì cũng mê pate, bởi vì cái vị mềm mịn, béo và không phải nhai của nó. Hay là trẻ con chỉ có mỗi cái loại trẻ con kim ngưu như mình thì mới không thích nhai nhỉ? Chắc là như thế đấy. Chứ còn làm gì có trẻ con nào không thích nhai đâu đúng không? Và hôm nay thì mình sẽ hướng dẫn mọi người làm pate cùng với cả xôi thịt kho. Đây là một cái món mà mình nhớ kinh khủng. Và tại sao ở Sài Gòn không ai nấu cái này cho mình ăn? Hôm nay chúng ta chỉ làm xôi trắng thôi, chứ xôi xéo thì Dino đã làm rồi. Và trọng tâm của chúng ta hôm nay đó chính là pate. Và chúng ta hãy cùng đi làm nhé. Quên, trước khi mà mình làm pate ấy, thì mình phải làm những cái thứ nó lâu hơn trước. Đầu tiên đó chính là ngâm gạo. Bởi vì là mình lại quên mất. Gạo mà thổi sôi ấy, thì chúng ta nên ngâm từ hôm trước sang hôm sau thì nó sẽ mềm hơn, nhưng mà bây giờ lại quên mất rồi, nên là mình sẽ đổ gạo ra đây và đun một bình nước sôi. Bởi vì các bạn ngâm trong nước sôi thì nó sẽ nhanh hơn, nên là các bạn hãy làm việc đấy trước nhé. Và chúng ta sẽ đun nước ở đây nhé trong khi chờ. Và hôm nay thì mình có cả thịt kho nữa, nhưng mà trước khi làm thịt kho thì mình làm cái gọi là mất thời gian nhất, đó chính là cái phần gan. Bởi vì là làm cái pate này thì mình rất là thích ăn gan gà, mình không thích ăn gan heo. Bởi gan heo đối với mình nó hơi bị cứng ấy. Và gan gà, gan gia cầm này luôn luôn có một cái độ béo hơn. Các bạn biết vì sao không? Bởi vì bản thân con gia cầm, có nghĩa là con gà, con ngan, con vịt, con ngỗng, nó sẽ có một cái cơ chế của cái loài gia cầm đặc trưng, đó chính là cái phần tích mỡ vào gan để qua một mùa đông. Tuy nhiên là các cái con gia cầm ở Việt Nam ấy thì nó không có khả năng tích mỡ nhiều lắm. Nhưng mà so với cả những cái con vật khác thì khả năng tích mỡ của gia cầm bao giờ cũng hơn. Nên là mình rất thích sử dụng gan gia cầm để làm pate. Và đầu tiên ấy, khi mà các bạn mang gan về thì các bạn cố gắng là lọc sạch những cái ống của nó như này này. Thì khi mà chúng ta làm thành pate nó sẽ bớt hôi hơn. Cái này thì các bạn sẽ cần tỉ mỉ hơn một tí, bởi vì là gan của con gà nó rất là nhỏ. Nên là cái này thì cũng giống như là cô tấm lựa đậu vậy. Mỗi lần mình làm một cái món gì mà nó tỉ mỉ thì mình hay so sánh với việc cô tấm lựa đậu. Các bạn cố gắng lọc bớt những cái sợi trắng trắng trong gan này ra. Nếu cần thì các bạn cũng có thể cắt cái miếng gan này ra và làm như thế cho đến hết. Và hôm nay thì mình đã làm 10 bộ gan gà. Đó. Và bây giờ thì chúng ta cố gắng tỉ mỉ tách hết tất cả những cái này ra. Cái này thật sự là cái giai đoạn mà mất nhiều thời gian nhất á. Bởi vì các cô bán gà ở chợ ấy, các cô không làm sẵn cái này cho mình. Thực ra nếu mà các bạn khéo léo, dễ thương, mình hay kiểu có cái trò ra chợ xong rồi thì xin xỏ ấy. Cô ơi, cô làm cho cháu cái này đi. Cô ơi, cô làm cho cháu cái kia đi. Xong rồi xin các cô cũng thích. Các cô thỉnh thoảng làm cho chu đáo hơn bình thường. Nhất là những cái vụ mà ở các cô hàng rau ấy, mình rất hay nhờ các cô bóc hành, bóc tỏi cho mình. Hôm nào mình nấu ăn luôn ấy thì bảo là cô ơi, bóc hộ con ít hành, ít tỏi, con đi chợ cả ăn quay lại. Thế các cô cũng làm. Nói chung là mình rất thích đi chợ. Đi chợ được gặp các cô rất là dễ thương.
Lâu lắm rồi mình không quay cái phần đi chợ của mình vì dạo này mình hơi bận quá. Nhưng mà mình hứa là qua cái cơn mê này, qua cái cơn bận này, chắc chắn là mình sẽ bắt đầu đi chợ lại và quay lại cho mọi người xem nhé. Vậy là sau một hồi rất là tỉ mẩn và chăm chỉ thì cuối cùng là cái đống gan này cũng đã xong. Mình sẽ cho vào đây. Các bạn thấy là mình đã lọc hết tất cả những cái phần cuống và những cái phần dây dợ ở trong gan để nhìn gan rất là sạch. Tuy nhiên là các bạn biết rằng gan là cái phần mà lọc độc của cơ thể bất kỳ sinh vật nào, nên là nó sẽ có rất là nhiều chất độc ở trong. Nên là người ta cũng khuyến cáo là không ăn quá nhiều gan. Và có một cái cách rất là tuyệt vời để chúng ta có thể xử lý cái phần gan mà cho chúng ta cái cảm giác nó bớt độc hơn, đó chính là chúng ta sẽ ngâm với sữa tươi. Sữa tươi thì là một cái hỗn hợp rất là nhiều protein. Tất cả các cái màu trắng trong này đều là protein. Khi mà protein nó gặp gan ấy, gan nó có rất là nhiều mạch máu, nó sẽ ngấm sữa ở bên trong và phần nào đó thì nó sẽ trung hòa bớt chất độc. Ngoài ra là khi gan mà nó sũng sữa ấy, thì nó cũng sẽ béo và bùi hơn. Thì đấy là cái cách mà được người ta sử dụng trong nấu ăn rất là nhiều. Và khi mà mình sử dụng sữa để ngâm gan ấy, mình sử dụng sữa không đường. Và cũng không cần phải dùng cái loại sữa nào gọi là fancy, gọi là xịn quá. Chúng ta có thể sử dụng những cái loại sữa cơ bản là có thể đạt cái mục đích này rồi. Bởi vì cái phần sữa này sau khi chúng ta ngâm xong khoảng 30 phút ấy, thì chúng ta cũng sẽ phải đổ cái sữa này đi mà thôi. Chứ chúng ta sẽ cũng không thể dùng lại cái sữa này được. Và đây là cái phần nô ngâm gan. Và bây giờ chúng ta sẽ quay sang bên kia để làm tiếp nhé. Và bây giờ sau khi xử lý cái đống gan kia thì mình sẽ xử lý đến cái lô thứ hai, đó chính là kho thịt. Thịt ở đây hôm nay mình có 2 cái dải 3 dọi này. Thì phong cách của Dino thì lúc nào kho thịt cắt miếng cũng rất là to. Thực ra món thịt kho là cái món mà mình tự tin rằng là mình nhắm mắt mình cũng làm được. Bởi vì mình rất hay ăn thịt kho. Các bạn biết tại sao mình hay ăn thịt kho không? Bởi vì cái món này nó dễ bảo quản. Nhất là với những cái người mà ở thành phố mà kiểu lười mà suốt ngày phải đi làm như mình ấy, không có nhiều thời gian nấu ăn ấy, thì mình hay làm một nồi thịt kho, một nồi canh hầm. Sau đó là mình cứ để ở trong tủ lạnh. Để trong tủ lạnh mình có thể ăn được cả tuần nếu mà mình nấu đủ nhiều. Bởi vì là những cái đồ hầm ấy nó rất là dễ bảo quản. Thứ nhất là nó đã trải qua một cái quá trình có nhiệt độ rất là lâu, nên là hầu như nó đã được vô trùng trong quá trình nấu nướng rồi. Thứ hai là cái việc mà những cái món thịt kho này thì cái việc nấu đi nấu lại nhiều nó không ảnh hưởng. Nếu mà các bạn ăn rau luộc ấy thì các bạn cảm giác là rau luộc đến lần thứ hai các bạn làm nóng lại làm sao mà nuốt được. Nhưng mà thịt kho hay là canh hầm thì các bạn càng hầm càng nhiều lửa thì các bạn càng cảm thấy nó ngon. Đấy là cái điều mà mình thấy rất là thú vị ở những cái món như là thịt kho của Việt Nam, giúp chúng ta có thể có nguyên một tuần ăn uống, nguyên một tuần đầy đủ thức ăn mà không phải nấu đi nấu lại nhiều lần. Nên là hôm nào mà Dino lười, nhất là ngày xưa mà đi làm văn phòng ấy, thì chỉ có canh dưa bò và thịt kho. Nên dần dần nó trở thành một cái món signature của Dino. Có nghĩa là cái món mà bạn bè Dino ai ăn ấy cũng thích. Hôm nay các bạn có thể thấy đúng không? Hôm nay mình mua được cái miếng này thì nó sẽ không ngon bằng cái phần này. Mình thích những cái phần thịt ba dọi nó chắc. Có nghĩa là cái phần thịt và mỡ nó đi liền với nhau và dính rất là chắc. Chứ không bị thái ra một phát là mỡ đi đằng mỡ, thịt đi đằng thịt. Và sau khi thái xong thì đây, chiếc nồi kho thịt quen thuộc của Dino ở đây. Đó. Các bạn thấy không? Là trong lúc nấu ăn ấy thì mình cứ phải rửa tay liên tục này. Bởi vì mình không muốn sử dụng căng tay, nên mình luôn luôn phải rửa tay liên tục trong quá trình nấu ăn. Và bây giờ là đến đoạn ngâm gạo, nước cũng vừa sôi xong. Hôm nào mà các bạn thấy mình rảnh ấy là mình bày vẽ nấu nướng từ sáng. Còn hôm nào mà mình lười ấy thì các bạn có thể thấy là các bạn biết liền là cứ đến sát nút, đến tầm chiều chiều xong công việc một cái là bắt đầu lao vào bếp làm thật nhanh để kịp cho bữa tối. Cuộc sống của mình nó như vậy, nhiều mình cũng quen. Có những đợt mình nấu ăn nhiều đến nỗi có nghĩa là một ngày mình nấu 3 bữa, sáng nấu, trưa nấu, tối nấu. Đối với nhiều bạn mà chưa quen nấu ăn, các bạn sẽ cảm thấy là đấy là một cái gọi như là một cái cầm tù mình tự dưng mình phải có trách nhiệm với việc nấu ăn. Nhưng mà khi mà các bạn nấu quen rồi ấy, các bạn sẽ cảm thấy nó rất là đơn giản. Bởi vì là nó giống như là cái việc mình đánh răng rửa mặt hàng ngày, chứ nó không còn có gọi là cái gì quá khó khăn nữa. Nên là nếu mà bạn nào mà đang ngại nấu ăn ấy, các bạn tin mình đi, các bạn chỉ đang ngại thôi, các bạn chỉ cần qua được 1-2 lần các bạn sẽ yêu thích cái việc nấu ăn. Và mình cho vào đây 2 thìa muối để cho xôi của mình tí nữa nó đổ nó mặn mặn một chút. Ok, và bây giờ công thức thịt kho bất bại của Dino. Đầu tiên là chúng ta ở đây có khoảng gần 1 cân thịt ba dọi. Sẽ cho vào đây khoảng 3 thìa nước mắm, ngâm ở trong đấy thôi. Tiếp đến là chúng ta sẽ cho vào đây thật là nhiều tiêu.
Tiêu thì tùy thuộc theo khẩu vị của các bạn, nhưng mà các bạn biết rồi đấy, Dino sinh ra, mình nghĩ là mình sinh ra cùng cái hạt tiêu luôn ấy. Mình rất thích ăn hạt tiêu, và hạt tiêu nó làm cho mình thông mũi này, là sẽ giúp cho mình không bị sụt xịt mũi, bởi vì mình là một người bị xoang tương đối là nặng, nên là mình rất thích ăn tiêu. Nhưng mà ăn tiêu nhiều quá thì cũng không tốt, ở một cái điểm đó chính là nó sẽ làm cay quá, rồi nó sẽ ảnh hưởng đến vị giác, rồi ảnh hưởng đến ruột. Nhưng mà về phía Dino thì vẫn prefer, vẫn thích hơn là càng nhiều tiêu càng sướng. Ở đây thì mình đã cho vào đây chắc là tương đương với khoảng 2 thìa cà phê tiêu. Tiếp đến là mình sẽ cho vào đây khoảng 1 thìa bột ngọt, hay còn gọi là mì chính ấy. Và sau đó thì chúng ta sẽ trộn lên cho thật đều. Để ở đây khoảng 5-10 phút cho thịt nó ngấm. Trong lúc đó thì mình còn đang quên mất là mình đã hết nước hàng rồi. Thật sự là mình làm nước hàng rất là nhiều lần, nhưng mà các bạn vẫn hỏi mình nước hàng là gì. Thì hôm nay mình sẽ trả lời rất là rõ ràng và nghiêm túc. Đó chính là nước hàng, là nước màu, đó chính là caramel ở trong tiếng Anh, là cái đường mà nó bị thắng lên mà nó đổi màu ấy. Thì cái này thì chúng ta sử dụng trong món ăn rất là nhiều. Chúng ta có thể sử dụng trong bánh flan, sử dụng trong thịt kho, cá kho và rất nhiều những món ăn khác mà chúng ta thấy màu nó nâu nâu vàng vàng mà đẹp ấy, thì ở trong đó đều có đường, và đường đã bị caramelize, có nghĩa là bị caramel hóa, có nghĩa là nó sẽ trở nên nâu hơn và nó trở thành một cái chất nâu và rất là đẹp mắt. Thì để làm cái này thì cực kỳ đơn giản thôi, các bạn sẽ cho đường hoặc là những cái chất mà có sẵn đường vào trong một cái chảo lớn. Ở đây mình sử dụng đường cát này, mình sẽ cho vào đây khoảng 4-5 thìa đường. Và chúng ta sẽ chờ cho đường bắt đầu chảy ra. Các bạn nhìn cận vào đây nhé. Các bạn sẽ để lửa rất là lớn và cố gắng là rải đều cái đường ở trên mặt chảo. Và khi mà đường nó nóng lên thì các bạn đã biết, các bạn đã học hóa hồi phổ thông rồi đúng không? Thì đường nó sẽ nóng chảy. Nó nóng chảy thì nó sẽ tạo ra một cái chất keo keo như là kẹo ấy. Thực ra kẹo ấy cũng là một cái sản phẩm ở trong quá trình caramelize. Có nghĩa là khi mà người ta làm nóng đường lên chảy ra thì nó đã thành một cái chất lỏng lỏng, người ta có thể định hình nó không thành những cái tinh thể đường nhỏ nhỏ nữa, mà người ta có thể đúc nó thành viên tròn, viên dẹt, viên oval và cho thêm mùi trái cây, cho thêm rất là nhiều mùi khác nhau. Thì đó là bản chất của kẹo, kẹo cứng ấy. Ở đây các bạn nhìn thấy này, đường bắt đầu chảy ra này, ban đầu nó chảy ra nó sẽ thành cái dung dịch trong trong. Sau đó thì chúng ta sẽ đảo cho tất cả đường nó chảy thật là đều nhé. Cái này thì các bạn rất nên sử dụng một cái chảo chống dính, bởi vì khi mà các bạn có chảo chống dính ấy, cái đường này nó rất là dính, thì nó sẽ không bị bám vào chảo quá nhiều, chúng ta sẽ không bị phí. Còn nếu mà cái chảo nó sát quá thì tất cả đường nó sẽ bám vào chảo một cách cực kỳ chặt chẽ. Và các bạn thấy không, khi mà nhiệt độ cao lên thì bắt đầu đường nó chuyển màu. Ở đây thì nó đang chuyển sang màu vàng này, nó hơi giống vàng mật ong. Nhưng mà các bạn để thêm một chút nữa, dần dần nó sẽ chuyển sang màu nâu. Và cái caramel mà đạt chuẩn ấy, đó chính là cái màu cánh gián. Các bạn biết con gián không? Con gián ở trong nhà bếp ấy. Cái con đấy thì các bạn nhớ màu của nó như nào, mà khi nào mà nó gần được cái màu đấy thì chứng tỏ là caramel được. Đây, mình nghĩ là cái độ này khá là ổn rồi, và khói đã bốc lên rồi. Sau khi mà caramel đã chảy ra như này, chúng ta làm gì tiếp? Chúng ta sẽ cho nước vào. Các bạn lưu ý nhé, đường lúc này rất nóng, nóng hơn 100 độ rất là nhiều, nên khi nước chảy vào nó sẽ bị sôi ngay lập tức. Nên các bạn phải để xa ra, không nó bắn vào mặt. Tại sao chúng ta lại phải cho nước vào? Bởi vì chúng ta cần cho nước đó chính là để đánh tan tất cả những cái đường nó đã quẹo lại. Nếu không ấy thì nó sẽ dính ở trên spatula này, dính ở trên chảo này, chúng ta sẽ không lấy được hết và rất là uổng, rất là phí. Còn cái màu thì chúng ta đã đạt được rồi, nên là chúng ta không cần phải cô nó nữa. Đường nó nóng chảy ở nhiệt độ cao hơn 100 độ rất là nhiều, nên là bỏng caramel ấy là một cái bỏng rất là kinh khủng. Bỏng caramel là bỏng sâu luôn ấy, nên là mỗi lần mà mình bị bỏng đường này thì là cái vết bỏng nó thường sâu hơn là bỏng nước, nên nó thành nổi rộp lên ấy, nên là rất là nguy hiểm. Các bạn phải lưu ý những cái chuyện này. Bỏng dầu, bỏng caramel là những cái bỏng nặng nhất ở trong bếp. Và bây giờ mình thấy khá là ổn rồi thì mình sẽ cho vào trong nồi thịt kho của mình. Đăn. Bây giờ sẽ đảo trộn lên nhá. Trong này thì đơn giản lắm. Có tiêu, có nước mắm, có caramel. Gần xong rồi. Và chúng ta sẽ cho vào đây 2 củ hành tím. Các bạn có thể băm ra, nhưng mà vấn đề là mình thấy nấu hầm rất là lâu nên chúng ta chẳng cần băm ra. Và mình sẽ cho vào đây thêm một chút nước, cho nước nó xâm xấp để dễ kho này. Và nếu mà nhà các bạn ấy có mật mía thì các bạn có thể sử dụng thay caramel. Nhưng mà đối với mình cái mật mía, cái mùi nó khá là thơm,
và nó hơi bị mất cái sự trung tính đi một chút, nên là mình thường là cho 1 phần caramel và cho vào đây thêm 1 thìa cà phê mật mía thôi. Rồi, như vậy là ổn. Và bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu kho cái nồi này ở đây. Với một nồi thịt kho thì chúng ta nên kho lửa nhỏ, khoảng 40% công suất bếp của các bạn, và kho trong cái thời gian dài, càng dài thì nó càng ngon. Đối với mình thì khoảng 2 tiếng trở lên thì là cái nồi thịt kho nó đạt chuẩn, rất là mềm, cái lớp mỡ nó trở nên trong và béo hơn. Ok, thịt kho xong rồi. Ok, và bây giờ thì cũng đã đến thời gian là gạo ngâm cũng đã xong rồi, các bạn thấy không? Gạo nếp ngâm xong ấy, nó có một cái lớp dẻo keo ở bên ngoài này, như vậy là ổn rồi. Bây giờ đã sẵn sàng để hấp. Ở đây thì vừa nãy mình có nhờ chị Mai cắt giúp mình cái đống hành tây. Và đây là hành tây thái hạt lựu để làm pate cả nhà nhé. Cả nhà nhớ thái 2 củ hành tây hạt lựu ra. Lần trước thái hành tây xong mắt ướt tèm nhèm nên là mình không tự thái nữa. Và bây giờ thì mình sẽ đổ gạo vào đây để cho nó ráo nước. Rất là quan trọng khi mà các bạn hấp xôi, các bạn phải để ráo nước. Vì sao các bạn biết không? Bởi vì cái nước gạo này nó mà rơi nhiều xuống phía dưới của cái chõ hấp xôi ấy thì nó sẽ làm cho cái nước nó bị sủi lên và nước nó sẽ bị ngập lên mặt xôi. Và cố gắng là để ráo nhất có thể. Và sau khi mà gạo đã ráo nước rồi thì mình sẽ cho vào nồi hấp của mình. Mình hôm nay hấp rất vội và mình sẽ hấp bằng nồi áp suất. Và sau khi mà cho vào nồi áp suất ấy thì các bạn sẽ để... quên mất, mình chưa giới thiệu cách nắp hấp xôi bằng nồi áp suất. Thì ở dưới mình sẽ có một cái chân sắt như vậy này. Còn ở trên thì mình sẽ có một cái sừng như này. Và nồi áp suất ấy thì nó tạo ra cái hơi nước ở nhiệt độ rất là cao. Bởi vì rất là nhiều bạn hỏi mình ở trong cái video đến thăm nhà máy mì ấy, các bạn bảo rằng là nước sôi ở 100 độ thì làm sao mà nước có thể làm nóng đến 160 độ ở trong cái ống gián tiếp được, đúng không? Và bây giờ thì mình xin trả lời luôn. Nước sôi ở 100 độ ở áp suất bình thường ở 1 atm. Còn nếu mà tăng áp suất lên ấy thì là nhiệt độ sôi cũng sẽ cao hơn. Và nếu mà giảm áp suất đi thì nhiệt độ sôi cũng sẽ giảm đi. Giống như là các bạn mang trứng lên luộc ở trên núi ấy, thì trứng không bao giờ chín được cả. Bởi vì sao? Bởi vì nước không sôi ở 100 độ. Ở trên núi thì nước chỉ sôi ở nhiệt độ khoảng 70 độ, 80 độ thì nó không đủ làm chín trứng. Nhân đây thì mình cũng xin trả lời luôn cái câu hỏi mà được rất là nhiều bạn hỏi ở trong cái video tham quan nhà máy mì. Còn bây giờ thì mình sẽ bắt đầu hấp xôi bằng áp suất cao. Nhiệt độ hơi nước ở trong nồi áp suất ấy chắc chắn là nó sẽ cao hơn 100 độ rất là nhiều rồi. Và bây giờ chúng ta sẽ quay trở lại với chỗ gan của Dino. Chỗ gan sau khi ngâm sữa xong ấy thì các bạn sẽ cần phải rửa sạch. Rửa sạch ở dưới nước ấy. Nấu ăn bằng một tay rất là cực. Thực ra ấy, nếu mà mình có 2 tay mình làm mọi chuyện này nó sẽ khéo léo và dễ dàng hơn rất là nhiều. Nhưng mà chỉ có 1 tay, chắc là mình sẽ phải sử dụng đến cái rổ này. Và sau đó thì mình sẽ rửa sạch hết sữa ở bên ngoài cái gan đi. Các bạn thấy không, khi mà gan được ngâm sữa ấy, thì cái màu của gan ấy nó sẽ trở nên rất là khác, nó không còn đỏ tươi như là khi mà gan các bạn mới đem về nữa. Và mình cảm giác cầm gan nó cũng sẽ nặng hơn nhá. Vì cái món này đằng nào cũng cắt nhỏ ra nên mình lười. Đáng ra các bạn sẽ cần phải thái thành những cái miếng nhỏ hơn, nhưng mà mình lười nên mình sử dụng kéo luôn. Mình cắt nát cái chỗ gan này ra, cắt cho nó nhỏ hơn để cho nó dễ ngấm gia vị ấy. Nếu mà các bạn có 2 tay mà các bạn không lười như Dino thì các bạn hãy thái miếng gan thành từng miếng nhỏ. Nhưng mà tuy nhiên là đằng nào sau này mình cũng sẽ xay cái chỗ gan này ra, nên là mình sẽ không cần phải quá cầu kỳ trong cái việc là cắt nó thành cái miếng đẹp. Mình rất thích những cái món như vậy, những cái món mà xay nhuyễn rồi không cần phải chú ý đến ngoại hình quá nhiều, để Dino rất là ẩu mà. Và đây bếp của Dino, một nồi thịt kho, một nồi xôi, và đây là cái chảo để chúng ta làm pate. Hôm nay mình sẽ ăn pate nóng nha cả nhà. Và đầu tiên mình sẽ cho vào đây khoảng miếng bơ, khoảng 20 gram và một chút dầu ăn. Ở đây thì mình đã có sẵn hành và tỏi đã được băm sẵn. Đợi cho bơ và dầu nóng lên nhé. Cái món pate này thì mình làm theo cái kiểu là nửa Tây nửa ta. Bởi vì nếu mà pate Tây ấy, thì chúng ta sẽ không sử dụng nước mắm. Nhưng mà nếu mà pate Việt Nam ấy, thì chúng ta lại không sử dụng bơ. Nhưng mà ở đây thì Dino cố gắng kết hợp cả hai. Để mình thấy là cái sự kết hợp này nó cũng rất là ok, không vấn đề gì cả. Ở nhà mẹ mình cũng hay làm kiểu này. Nó sẽ được cái vị khá là cân bằng từ hai phía. Sau khi mà bơ và dầu nóng thì chúng ta sẽ cho hành tỏi vào. Và sau đó thì chúng mình sẽ cho hành tây vào. Và hành tây vào thì sẽ là xào hành tây lên cho thật là thơm. Bởi vì hành tây mà đi với bơ với dầu thì cực kỳ thơm rồi. Và cố gắng là
xào làm sao cho lúc mà hành tây nó bắt đầu mềm ra ấy thì chúng ta sẽ cho những nguyên liệu khác vào. Không hiểu sao mà mình rất là ám ảnh cái mùi hành tây với bơ ấy, như mình đã kể cho mọi người lần trước ở trong chuyện không gia đình. Thật sự là những cái gì mà chúng ta tiếp cận lúc mà chúng ta còn rất nhỏ nó sẽ ảnh hưởng đến cái suy nghĩ của chúng ta khi lớn, và nó sẽ mãi mãi đi theo cái ký ức của mình ấy. Và vì vậy là cái mùi hành tây với bơ với Dino là cái mùi thật là tuyệt vời, mình không bao giờ quên được. Các bạn sẽ xào đến khi nào hành tây ra nước và vàng và mềm nhé. Nhắc đến hành tây xào như thế này thì mình có một cái món có lẽ là lần sau mình sẽ làm cho mọi người, đó chính là caramelized onion. Có nghĩa rằng là các bạn sẽ sử dụng đường và bắt đầu caramelize hành tây đến khi mà nó quắt lại gần giống như một loại mứt ấy, thì chúng ta sẽ ăn cái đấy với cả steak là thịt bò, rất là tuyệt vời. Đấy là một trong những món mà mình học được, và hôm nào thì mình sẽ chia sẻ với mọi người. Hôm nay teasing một tí thế thôi. Và khi mà hành tây bắt đầu ra nước và vàng và mềm hơn rồi thì đó là lúc chúng ta cho gan vào. Đấy, rất nhiều gan gà. Đấy, chúng ta xào cho gan bắt đầu chín. Sau đó chúng ta với 10 bộ gan mình sẽ cho khoảng 2 thìa canh nước mắm. Các bạn đừng nghĩ rằng bơ với cả nước mắm kết hợp với nhau không ra gì. Mình ngửi mùi ở đây rất là hấp dẫn rồi. Và tiếp đó chúng ta cho ở đây khoảng 2 lạng thịt xay. Thịt này các bạn chọn loại nào mà nhiều mỡ một chút, xay lên ấy thì cái pate chúng ta sẽ mềm hơn. Nếu mà chúng ta cho toàn bộ là gan ấy thì pate nó khá là cứng. Nếu mà chúng ta cho nhiều thịt quá thì nó giống như là một món thịt rim, nó giống như những cái loại pate lợn cợn. Vì vậy là cái tỷ lệ cân bằng thì tùy theo khẩu vị của các bạn thôi. Các bạn muốn là pate nó định hình hơn hay là các bạn muốn pate nó mềm hơn thì các bạn sẽ quyết định bằng tỷ lệ thịt và gan và một chút bánh mì nữa, tí nữa mình sẽ chỉ cho mọi người sau. Sau đó là chúng ta sẽ xào cái này cho thật là chín. Sau khi mà các bạn xào pate và gan bắt đầu nó thấy nó chín ấy thì chúng ta sẽ cho thêm vào đây hạt tiêu. Hạt tiêu là một cái vị không thể thiếu ở trong pate được nhé. Cái này chắc chắn luôn. Không phải vì là mình thiên vị hạt tiêu, mình thích hạt tiêu quá, nhưng mà pate thì nó phải có một cái mùi cay cay của hạt tiêu là cái sự bắt buộc rồi. Và cái hạt tiêu trong pate thì các bạn ăn các bạn thấy đấy, nó hơi nhiều một chút và nó hơi cay một chút để nó giảm bớt đi cái mùi của gan, dành cho những người nào mà không quen ăn mùi gan. Ở đây mình đã cho khá là nhiều hạt tiêu. Hạt tiêu mới xay, hạt tiêu đen rất là ngon. Và nếu mà bạn nào mà muốn cái món này trở nên đặc biệt hơn thì các bạn có thể xay hạt tiêu, gọi là giã hạt tiêu nó vỡ mà cái hạt tiêu nó còn nguyên ấy. Thì đấy cũng là một cái cách để các bạn có thể làm cho món của mình nó thú vị hơn và cay hơn. Mình đã xào cho đến khi mà các bạn cảm giác là tất cả các cái nguyên liệu trong này nó chín và nó quyện vào với nhau một cách thật là vừa vặn. Và dĩ nhiên vì là món Việt Nam và đặc biệt là pate kiểu châu Á nữa thì chúng ta sẽ không thể thiếu cái vị omni, là cái vị ngọt của mì chính ấy. Mình sẽ cho đây một thìa mì chính. Và đây gan và thịt cũng đã chín rồi và chúng ta sẽ chuyển đến bước tiếp theo nhé. Và sau khi mà các bạn xào các bạn cảm thấy chín rồi, gan đã cứng lại rồi thì các bạn sẽ cho vào máy xay. Nếu mà bạn nào có máy xay cầm tay các bạn có thể xay ngay trong nồi. Và mình thì mình thích xay cho nó nhuyễn hơn một tí thì mình sẽ cho vào Thermomix của mình. Đó, có cái spatula tiện không? Đây, spatula tiện nhất là khi mà các bạn vét cái chảo này là không có thức ăn thừa và không có bị phí thức ăn. Nếu mà các bạn cứ vét bằng những cái kiểu chổi cứng như là thìa hay là những cái xẻng cứng ấy thì các bạn vét nó sẽ làm hỏng cả lớp men nồi nữa. Còn đây là silicone chịu nhiệt, các bạn vừa có thể nấu nướng vừa có thể vét, rất là tuyệt vời. Và để làm món pate này thì không thể thiếu được bánh mì. Nếu mà các bạn mua bánh mì kiểu bánh mì bình thường chúng ta hay ăn ở ngoài hàng là bánh mì con chuột hay bánh mì đặc ruột ấy thì các bạn sẽ chỉ lấy phần ruột thôi và cố gắng bỏ cái phần giòn bên ngoài bởi vì nó sẽ hơi crunchy một tí. Tuy nhiên là nếu mà các bạn sử dụng bánh mì gối như mình, kể cả cái phần vỏ này nó cũng khá là mềm thì các bạn không cần phải bỏ cái gì hết. Thì ở đây thì với 2 lạng thịt, 10 bộ gan thì mình sẽ cho vào đây khoảng 5 miếng bánh mì gối. Mình sẽ cho tất cả vào đây. Và để cho xay nó dễ thì các bạn cố gắng là dùng spatula dầm nó trước để cho bánh mì nó ngấm những cái nước thịt ở bên trong này. Khá là ổn rồi. Và sau đó thì chúng ta sẽ sử dụng chiếc máy xay thần thánh của Dino và tiếp tục. Và bây giờ thì mình sẽ xay trong khoảng 30 giây. Tuy nhiên là cái này chúng ta đừng xay mịn quá thì giống pate Tây lắm. Nên là mình sẽ không để ở mức cao nhất mà mình sẽ xay mức 6. Và trong lúc đó thì mọi người nhìn ở bên trong này có vẻ là hơi đặc nên là khó xay. Và bây giờ mình sẽ phải lấy cái đồ trộn để bắt đầu trộn lại. Và đây các bạn thấy không? Pate, ui, nó bị thành một cái lớp khí ở dưới ấy, nên là nó không xay nổi. Và bây giờ thì mình thấy khá là mịn rồi. Thực ra là mịn rồi đấy, mình không muốn nó mịn hơn đâu.
mịn hơn thì bị cứng lắm. Nên là mình sẽ happy với cái độ mịn này và cho ra đây. Và bây giờ sau khi mà mình xay xong ấy thì mình bắt đầu đổ pate vào khuôn. Cái việc đầu tiên mà mình làm đó chính là mình sẽ cho một lớp mỡ. Đây là mỡ heo ở dưới. Thì đáng ra là mỡ nó sẽ phải thành mỡ lá cơ. Nhưng mà hôm nay mình ra chợ trễ quá nên là các cô lại băm hết mỡ ra rồi. Nên là bây giờ nó thành một cái lớp mỡ như này. Thì các bạn sẽ đổ một lớp mỡ ở phía dưới, hoặc các bạn cho lên trên cũng được. Nhưng mà thường ấy, mình khá là thích ăn béo nên là mình cho cả trên cả dưới. Vì cái lớp mỡ này nó sẽ giúp cho cái phần chất béo nó được thẩm thấu vào trong pate thì nó sẽ ngon hơn. Ở đây thì mình đã sử dụng cả mỡ gà, cả mỡ heo rồi, gan gà. Nhưng mà đối với mình mỡ gà khi nó đông lại ấy, mình không thích lắm. Nên là mình sử dụng mỡ heo, nó giống như là pate Việt Nam. Đây là cái cách của mình thôi nhé, và là cái sở thích của riêng mình. Và mình sẽ cho pate vào trong khuôn. Không biết khuôn có vừa không? Không, hôm nay mình lại mắt to hơn bụng rồi. Thật sự là khi mà nhìn pate mới xay xong này, nó có thể nó giống rất là nhiều thứ nhưng mà mình không muốn nói. Nói ra lại không ai dám ăn. Nhưng mà các bạn yên tâm đi, chắc chắn sẽ rất là ngon. Bởi vì hôm nay Dino cũng xay khá là nhuyễn. Nếu mà các bạn muốn nó vừa phải hơn ấy, thì các bạn có thể xay nó lợn cợn hơn một tí. Thì các bạn sẽ ăn được, thấy được cái thịt xay nó như nào luôn. Và với giấy bếp ấy, thì các bạn sẽ rất là tiện. Các bạn sẽ làm cho nó trở nên sạch sẽ hơn. Thì thật sự là với cái khả năng khéo léo của mình mà làm như này đã là gọn gàng lắm rồi các bạn ạ. Và sau khi mà các bạn đã đổ đầy khuôn thì mình sẽ tráng ở trên này một lớp mỡ heo nữa. Giá như có mỡ lá. Hôm nay thật sự là ra chợ hỏi tất cả các cô nào cũng bảo là ra trễ quá. Hôm nay là mỡ này của cô để dành cho. Chứ còn bình thường là hết sạch mỡ rồi. Người ta mua sớm, phí ơi là phí. Và xếp ở một phần thôi, các bạn không cần phải xếp quá đều mặt. Bởi vì là có những người khi mà cắt cái miếng pate xuống, người ta sẽ thích ăn có mỡ. Có những người thì không, có những người thích ăn nạc hơn. Vậy là các bạn không cần phải làm cho mỡ nó quá đều. Chỉ là một phần của cái miếng pate này thôi. Bởi vì chúng ta có rất là nhiều người ăn. Mỗi người thì sẽ có một cái sở thích khác nhau. Nên là làm sao mà người nấu ăn ấy là cố gắng chiều nhiều người nhất có thể, thì đấy là một người nấu ăn thành công. Và bây giờ mình sẽ để cái miếng pate này vào trong một cái khay nước. Và chúng ta sẽ cho vào trong lò nướng để gọn gàng trong lò nướng. Và mình sẽ nướng ở 190 độ trong vòng khoảng 30 phút các bạn nhé. Cái công đoạn này là để cho sau khi pate đã xay ra rồi nhưng mà nó vẫn được tiếp tục nhận nhiệt và nó sẽ trở nên mềm và mỡ nó sẽ chảy ra. Lúc đó là cái món ăn nó vừa đẹp. Còn ở trên này thì nồi áp suất của mình đang réo gọi bởi vì mình đang hấp xôi và hơi nước có vẻ đã đầy rồi, nên là mình sẽ giảm nhiệt độ xuống để cho xôi nó chín nước sâu hơn. Và bây giờ khá hòm là xong rồi đấy. Bây giờ chỉ có chờ khách đến nữa là chúng ta được ăn rồi. Cái nồi xôi ra, xôi nó hấp bằng nồi áp suất rất là sướng, nó dẻo và nó chín sâu ấy. Đấy, và bây giờ mình sẽ bới xôi lên một tí. Hôm bữa ăn này hòm xong rồi. Đấy, bây giờ bới xôi lên để làm gì? Thì mình làm bước tiếp theo đó chính là mình sẽ cho một miếng mỡ gà lên. Hôm nay đi mua xin mãi các cô mới cho. Bình thường là người ta không cho mỡ gà. Đấy, mình sẽ đa giải một vài miếng mỡ gà này lên. Các bạn thấy không? Đấy, cái mỡ gà này nó sẽ làm cho xôi béo, mềm và ngon hơn rất là nhiều. Pate thì Dino thích mỡ lợn, nhưng mà xôi thì Dino lại thích mỡ gà. Đấy, chắc lần này là đủ rồi, không béo lắm. Tí nữa mọi người lại kêu béo quá không chịu ăn. Ok, bây giờ sẽ hấp thêm nào. Hấp thêm khoảng 15 phút nữa là chuẩn, không cần chỉnh. Và đây là thịt kho. Thịt kho hôm nay các bạn có thể thấy là hơi đen. Nhưng mà bởi vì sao? Bởi vì khi mà ăn với xôi ấy, thì mình luôn làm thịt kho nó ngọt hơn một tí. Thì ăn với xôi sẽ dễ hơn và ngon hơn. Còn ở dưới này thì các bạn nhìn thấy là cái miếng pate của mình nó đang bắt đầu chảy mỡ ra. Thông thường ấy, nếu mà làm pate Việt Nam thì các bạn hay hấp hơn. Nhưng mà vì mình lười hấp ấy, có mỗi một cái nồi hấp thì dành cho xôi mất rồi, nên là mình nướng cách thủy như này thì cái công dụng của nó ngang hấp. Nó hay sử dụng để làm trong pate Tây hơn. Các bạn thấy mỡ bắt đầu chảy ra không? Khoảng 15 phút nữa là chúng ta bắt đầu ăn được rồi đó. Và bây giờ mọi người thấy không, mình vừa mới mở nồi ra. Và bây giờ tất cả mỡ gà này, như các bạn nhìn mỡ gà này, nó đã teo lại có một xíu. Có nghĩa rằng mỡ đã chảy hết xuống xôi. Và bây giờ xôi của mình rất là béo và rất là dẻo. Và chúng ta sẵn sàng ăn xôi với thịt rồi. Thịt mình cũng đang làm nóng lại. Và bây giờ chúng mình check cái pate nhá. Ôi hơi nước. Bởi vì mình phải nướng cách thủy. Đây các bạn thấy không? Mỡ đã teo gần hết.
Nếu mà các bạn hấp ấy thì cái mỡ này nó sẽ mềm rục ra và chúng ta ăn được. Nhưng mà nếu mà nướng ấy thì mình sẽ gắp những cái xác mỡ này ra và chỉ ăn cái phần pate ở trong thôi. Và bây giờ cùng ăn thôi. Và ở đây mọi người ơi, mình sẽ bỏ những cái mỡ này ra bởi vì là hòm hòm là hôm nay không ai muốn ăn mỡ cả. Và các bạn thấy không? Pate rất là thơm và rất là mềm. Nhìn là đã thấy sướng rồi. Bát xôi đúng chuẩn, xôi đẫm mỡ gà bóng thế ngon quá. Nhìn là đã sướng rồi. Bởi vì là cái xôi mà nó có mỡ ấy thì nó sẽ dẻo và ngon hơn rất là nhiều. Và đây, và còn hấp bằng nồi áp suất nữa. Đấy, và khi ăn xôi thì chúng ta sẽ có thịt kho. Thịt kho này sẽ hơi ngọt một chút. Và sau khi mà có thịt ấy thì đấy là món ngôi sao của tớ. Đó chính là pate. Pate này nếu mà các bạn để lạnh ấy thì nó sẽ thành từng miếng. Tuy nhiên là mình rất thích ăn pate nóng. Pate nóng là một cái trải nghiệm rất là khác. Các bạn có thể thưởng thức được. Vì mình nướng ở phần trên nó đã khá là giòn nên mình sẽ múc pate ở dưới lên. Wow. Ở nhà trình bày không được đẹp lắm, cả nhà thông cảm nhé. Nhưng mà pate nóng ở đây. Đây chính là bát xôi của ông Nô. Cực kỳ xôi thịt. Xôi này, thịt này, còn có pate tự làm nữa. Tổng ngày hôm nay thì mình làm hết tất cả chỉ trong vòng khoảng 3 tiếng là mình có tất cả mọi thứ tự làm rồi. Và bây giờ chúng mình cùng ra bàn ăn và thưởng thức món này nhé. Và bây giờ thì cũng đã xong. Và hôm nay thì mình có một khách mời. Khách mời rất là bất ngờ bởi vì là mình giữ từ đầu đến giờ mình chưa tiết lộ khách mời. Và khách mời của chúng ta hôm nay đó chính là Mỹ Châu. Xin chào mọi người, hôm nay Hương đến ăn trực với Dino đây. Bởi vì là chị Hương thì là con gái mình ở trong MV. Nhưng mà đây thật sự là lần đầu tiên mà chị Hương được ăn trực ở trên Dinology. Nói chung là em cũng hơi hồn một tí bởi vì là chưa cho chị Hương ăn một cái món nghiêm túc mà em quay trên Dinology bao giờ. Đấy. Bây giờ chị sẽ ăn thử đi và cho mọi người biết cảm nghĩ của chị. Cứ thật lòng, không phải sợ đâu. Không ngon có được nói không? Được, không ngon được nói, không ngon được nói. Trong lúc này Dino sợ quá nên phải cho ngay một thìa vào mồm để chắc chắn là có gì để tặng chị Hương kịp. Nói thật này. Rất là ngon. Bởi vì là xôi thì là mềm. Hương chưa bao giờ ăn xôi mà mềm như này ấy. Bình thường là xôi nó hơi khô khô nhưng mà xôi chắc Dino cho nhiều ấy đúng không? Nên cho nhiều mỡ gà cho nó béo. Nhiều mỡ gà rất là mềm đúng không? Và thịt cũng mềm nữa. Ở đây có cái bì dày dày này nhưng mà cái bì này cũng mềm này. Và pate. Pate là món ngôi sao ngày hôm nay. Ngon. Ngon đúng không? Thì pate này là em làm theo kiểu nửa Tây nửa ta. Vẫn nêm bằng nước mắm nhưng mà vẫn cho một chút bơ và ngâm gan với sữa cho nó béo. Ăn rất là vừa bởi vì đây là kiểu pate mà em hay làm. Cái vị hạt tiêu ấy nhở? Thế cho chị chấm mấy điểm đi nào? 9,5/10. Ok, dành nửa điểm còn lại để dành vé lần sau ăn chân trực tiếp. Vì không có đồ đồ chua đúng không? Hôm nay quên mất là làm không có đồ chua nên là có dưa cải muối là đem ra ăn tạm. Nhưng mà ăn rất là kỳ bởi vì là không ai ăn xôi với cả dưa cải muối cả. Nhưng mà thôi hôm nay đành chấp nhận vậy mọi người ạ. Thế là hôm nay Dino cũng đã làm tương đối thành công rồi. Thuyết phục được Mỹ Châu, nữ hoàng ma Mỹ ăn xôi là ngon rồi. Ở đây là xôi của Dino các bạn thấy không? Rất là xôi thịt. Nước thịt là phải đẫm này, xôi dẻo và rất nhiều mỡ gà. Ở đây là pate nóng. Nếu mà các bạn dành nhiều thời gian hơn ấy, thì các bạn có thể để pate nó nguội, xong các bạn chiên thì nó cũng rất là ngon. Nhưng mà ăn cái pate nóng còn vừa nướng ở trong lò ra nó có cái sự thú vị riêng của nó. Và thịt kho thì hơi ngọt một chút thì sẽ rất là hợp với cả xôi. Ăn thôi cả nhà ơi. Vậy là hôm nay Dino đã hướng dẫn cho mọi người làm món pate theo đúng công thức gia truyền của nhà Dino. Có thể nó sẽ hơi khác pate các bạn làm một xíu. Nhưng mà với Dino đây là cái vị mà mình rất là ưng. Và mỗi lần mà mình thèm ăn pate đây chính là cái vị mà mình thèm nhất. Có thể các bạn sẽ thay đổi một chút trong công thức của các bạn. Các bạn sẽ làm cho nó lợn cợn, cho nó không mịn bằng. Thì các bạn thích ăn cái lợn cợn hơn. Cũng có thể là các bạn sẽ hấp để cho cái mỡ lợn ở phía trên ấy nó mềm và nó tan ra thì các bạn ăn được cái mỡ lợn luôn. Nhưng mà đây là cái cách của mình và hy vọng rằng sẽ là một cái nguồn tham khảo cho các bạn để các bạn làm pate tại nhà. Nếu mà các bạn thích cái món này thì hãy like và subscribe cho ông Dino xôi thịt. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại mọi người trong những số tiếp theo. Tạm biệt. Chị Hương tạm biệt tạm biệt đi. Tạm biệt.